Xin chào, là Rolala đây. Các bạn có bao giờ trở thành có thời gian đấy nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thực ra, với lịch sử phát triển hơn 50 năm thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu game đủ mọi thể loại, ngôn ngữ khác nhau. Cho nên nếu biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, đó chính là một cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó. Do đó, để mai mốt cho các bạn có những tựa game hay ho bất kỳ, tôi sẽ ra mắt một series đặc biệt, đó chính là duyên game. Với đủ mọi thể loại, mất thời gian, thèm máy bất kỳ, biết đâu được sẽ khiến các bạn tìm thấy những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Thôi, không nói nhiều nữa, bắt đầu cùng nó tìm hiểu nhé. Nhìn những hình ảnh và âm thanh quen thuộc này, có lẽ sẽ khiến nhiều người trong chúng ta nhớ về tuổi thơ dữ dội của mình, phải không nào? Và hôm nay, trong tập 1 của Duyên Game, tôi xin giới thiệu với các bạn một tựa game có lẽ là quen thuộc với khá nhiều người đấy. Đó chính là tựa game Tom and Jerry in Hell Trap, phát hành trên hệ máy PlayStation 1 vào năm 2000. Tom and Jerry in Hell Trap là một trò chơi hành động pha với một chút đối kháng. Trò chơi được phát triển bởi Warthog Games và được New Kid Co phát hành ở Bắc Mỹ. Tại châu Âu, trò chơi được phát hành bởi Ubisoft và New Kid Co. Do thấy được sự thành công, trò chơi được tiếp tục xuất bản tại Nhật vào năm 2002. Ra đời vào năm 2000, thời kỳ cuối của PS1, nên Tom and Jerry in Hell Trap được thừa hưởng nền đồ họa mịn màng, tươi sáng, bớt bị răng cưa hơn những game khác cùng hệ máy. Trò chơi bao gồm hai nhân vật chính khá thân thuộc với tuổi thơ mọi người, đó chính là Tom and Jerry. Cách vẽ Tom and Jerry trong bản này khá ngộ nghĩnh. Bối cảnh của trò chơi tương đối đa dạng, từ nhà bếp đến phòng khách, sân vườn, nhà kho, phòng giải trí. Hầu hết tất cả những cảnh bạn thấy trong phim sẽ được tận dụng làm bối cảnh chính của game. Bạn có thể bắt gặp những tình huống khá bất ngờ và hay ho trong quá trình chơi game. Các vật dụng thân thuộc mà nhà nào cũng có như là hộp quà nhỏ, con chuột đồ chơi hay là một bình hoa đều có thể trở thành vũ khí để bạn đánh bại đối thủ của mình trong game. Đồ họa của game khá vui nhộn, sẽ giúp bạn như được thư giãn tuyệt đối trong quá trình thưởng thức game. Âm thanh cũng là một điểm cộng lớn của Tom and Jerry in Hell Trap. Các bài nhạc rất đỗi quen thuộc trong phim trở thành các soundtrack. Các bản nhạc nền này gợi nhớ một thời ngây ngô hồn nhiên sang Tom and Jerry của chúng ta. Những âm thanh tương tác trong game cũng khá là vui nhộn, từ tiếng va đập của chảo, nồi, gà đánh bóng, tiếng loảng xoảng của đĩa bánh ngọt bị ném, tiếng co giãn của lò xo sắt, hay tiếng nổ đì đùng của những thanh pháo cực kỳ nguy hiểm. Nổi bật hơn cả là tiếng la ó của Tom and Jerry. Âm thanh của game chắc chắn là không có gì để phàn nàn cả. Một phong cách rất Tom and Jerry. Tom and Jerry in Hell Trap là một game hành động. Theo chế độ story của game, hầu hết cốt truyện chính của game cũng khá tương đồng với trên phim. Đó chính là dí theo tên mèo Tom và sửa đạp hắn ta bằng tất cả các món vũ khí bạn nhặt được trong nhà. Có khi bạn lại là người bị dí chạy toát khói vì hết đồ chơi trong tay. Đúng như cái tên, trong ngôi nhà, bạn còn có thể đập bại đối thủ bằng nhiều hàng độc. Vũ khí của game được chia làm hai loại chính, ném xa và cận chiến. Đối với vũ khí ném, có rất nhiều như là bánh kem, lọ mực, táo, hồ cá, vân vân. Còn cận chiến thì lại chia thành hai loại, vũ khí ngắn như búa, gỗ, khí chảo, cây đồ chơi, dù. Còn vũ khí dài như là thanh sắt, tấm ván gỗ, gậy, vân vân. Hệ thống bẫy của game khá là đa dạng. Chúng ta có đinh, rau câu, bi, đôi lúc là những cái bẫy khá đặc biệt và vui nhộn mà chúng ta không hề nghĩ đến. Như là cái TV khi mình cài đặt, chúng sẽ tự động mở bộ phim hoạt hình Tom and Jerry. Nếu xứ xác đi ngang qua, bạn sẽ bị bắt buộc phải ngồi lại xem hết và tên Tom sẽ bay đến xử bạn xối xả, hoặc là ngược lại. Hay cái radio cũng tương tự, nhạc từ đâu nổi lên là bạn múa may quay cuồng đến đó, gã Tom lại đến và xử bạn. Có trường hợp như lò nướng, đi ngang bạn sẽ thấy Jerry bị nướng thành tro trông rất hài hước. Không là một nhiệm vụ tiêu diệt lẫn nhau mãi, game còn lồng vào một số nhiệm vụ vui nhộn như cứu 5 chú vịt xấu số suýt thành bữa ăn cho Tom, hay tìm cách lấy đủ các dụng cụ âm nhạc thổi một bài cho ông chó ngao tỉnh giấc trước khi gã Tom phi tan vật chứng. Ngoài ra, game còn cho chúng ta chơi co-op với bạn bè bằng tay cầm thứ hai của máy. Nếu các bạn muốn có thời gian vui vẻ cùng những người bạn, muốn cười một trận sảng khoái thì hãy chọn Tom and Jerry in Hell Trap bạn nhé.
Và Ron xin nhắc nhở các bạn một điều, đó chính là khi chơi game này các bạn hãy ngồi một cái ghế thật kiên cố, hoặc phải thật cẩn thận nếu không sẽ bị ngã ngửa, u đầu vì những tình huống ngộ nghĩnh, bất ngờ của game đấy. Nếu các bạn thấy thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nhé. Bye!